Phần thịt bên trong thì vẫn mềm ẩm và không bị khô. Phần bì nổ rất là đều và giòn rụm. Mình sẽ ăn thử nha. Giòn tan luôn các bạn ạ. Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm món thịt heo chiên phần bì nổ vàng ruộm và giòn tan luôn nha. Và mời các bạn vào bếp cùng mình. Nguyên liệu mình chuẩn bị ngày hôm nay là 600g thịt ba chỉ, một vài tép tỏi và hành tím. Thịt ba chỉ thì hôm nay mình đã mua những miếng được cắt dài ra như thế này và có độ dày vừa phải, thì khi cắt ra ăn miếng thịt sẽ vừa miệng và không bị dài quá nha. Các bạn có thể sử dụng một tảng thịt to nguyên miếng để chiên cũng được. Thịt mua về thì cũng khá là sạch rồi nên là mình sẽ bóp lại với muối thôi. Và quan trọng nhất là cái phần da mình phải làm sạch và cạo lại cho kỹ. Sau đó thì rửa lại với nước sạch là được. Bây giờ thì mình sẽ đi luộc thịt nhá. Mình sẽ chuẩn bị một nồi nước luộc ngập mặt thịt và thêm vào một chút muối. Tiếp theo mình sẽ đập dập khoảng 3 tép hành tím cho vào luộc cùng thịt cho thơm. Chúng ta sẽ cần phải luộc thịt chín tới để thịt không bị khô. Và vì miếng thịt này khá là nhỏ nên mình sẽ chỉ luộc khoảng 4 đến 5 phút kể từ khi nước sôi, phụ thuộc vào độ dày và lớn của miếng thịt nha. Sau đó thì mình sẽ vớt ra và để nguội một chút. Với số hành tỏi còn lại thì mình sẽ giã nát để lấy nước cốt ướp thịt. Các bạn có thể sử dụng hành tỏi băm thật nhuyễn. Tuy nhiên thì khi chiên mình sẽ phải gạn bỏ cái xác hành tỏi đi để không bị cháy. Sau khi giã nát thì mình sẽ đổ ra một cái miếng vải lọc. Và mình thêm vào một thìa canh nước lọc. Sau đó thì mình sẽ ép để lấy nước cốt. Bây giờ thì mình sẽ làm sốt để ướp luôn. Bao gồm 1 thìa cà phê hạt nêm, 1 thìa cà phê đường, 2 thìa cà phê dầu hào, nửa thìa tiêu xay và 1/3 thìa cà phê ngũ vị hương. Phần ướp gia vị thì sẽ không quá mặn vì quan trọng là mùi thơm của tiêu và của ngũ vị hương. Sau đó thì mình sẽ đổ hỗn hợp gia vị lên phần thịt để ướp. Chỉ ướp phần thịt không ướp phần bì nha. Phần bì mình sẽ cần phải xử lý để nó thật khô thì mới có thể nổ giòn tan khi chiên được. Còn phần gia vị dính vào bì thì mình sẽ cạo sạch đi và lau khô bằng giấy ăn. Bây giờ mình sẽ dùng một con dao lam thật sắc để khứa đều trên mặt bì và chỉ khứa nông thôi nha, đừng khứa sâu quá. Cách này giúp cho miếng bì khi chiên có thể thoát đều hơi nước và nổ đều hơn. Tiếp theo thì mình sẽ dùng tăm nhọn để xăm đều lên miếng thịt. Các bạn có thể sử dụng que xiên hoặc là chiếc dĩa ở nhà. Lưu ý đặc biệt là chúng ta sẽ chỉ xăm trên phần bì thôi, không cắm sâu quá xuống phần mỡ, thì khi mà mỡ tiết ra bì khó mà nổ giòn được. Mình xăm càng kỹ càng dày thì miếng thịt sẽ càng nổ giòn tốt hơn. Sau đó thì mình sẽ lau bỏ phần mỡ đi, để cho bì càng khô thì sẽ càng tốt. Tiếp theo thì mình sẽ lấy 1 thìa canh muối tinh trộn với 1 thìa canh giấm hoặc chanh. Rồi lấy một chiếc chổi và quết đều hỗn hợp muối giấm lên mặt bì. Dung dịch muối giấm thì có khả năng hút ẩm, làm cho phần bì khô và có độ giòn tốt hơn. Các bạn hãy quết và để lại một lớp muối mỏng trên mặt bì như thế này nha. Sau đó thì mình sẽ để ướp vào trong ngăn mát tủ lạnh khoảng 1 tiếng. Không khí trong tủ có độ ẩm rất là thấp, cũng làm cho phần bì được khô nhanh hơn. Và sau 1 tiếng thì mình sẽ lấy miếng thịt ra và cạo bỏ cái phần muối còn đọng lại trên mặt bì đi để không bị mặn. Nếu chúng ta để trong tủ lâu hơn nữa thì phần bì sẽ càng khô và càng giòn ngon hơn. Bây giờ thì mình sẽ đi chiên thịt nha. Sẽ cần phải nhiều dầu ăn một chút. Và để chiên thịt không bị văng bắn dầu thì mình sẽ thêm vào 1 thìa canh bột mì hoặc bột chiên giòn đều được. Sau khi dầu nóng thì chúng ta sẽ chiên thịt trên lửa vừa để phần bì có thời gian nổ và không bị cháy trước khi nổ nha. Nhớ phải tách các miếng thịt ra để tạo khoảng hở, cho hơi nước được thoát ra và bì sẽ nổ đều và đẹp hơn. Và mình sẽ chiên thịt làm 2 lần. Lần 1 là chiên cả miếng thịt cho vàng đẹp, còn lần thứ 2 thì chỉ chiên riêng phần bì để cho bì nổ giòn đều là được. Nếu mà các bạn có nồi chiên không dầu thì làm thịt chiên giòn bì sẽ dễ và ngon hơn rất là nhiều. Còn nếu không có thì mình mới phải làm theo cách chiên chảo như vậy nha. Sau khi chiên được khoảng 10 phút thì miếng thịt đã vàng đều đẹp rồi. Bây giờ thì mình sẽ cho ra ngoài để khoảng 5 phút. Và lần thứ 2 chỉ chiên lại riêng phần bì thôi.
Các bạn có thể thấy là phần bì lúc này đã bắt đầu nổ rồi, nhưng mà vẫn chưa giòn đâu nha. Chiên lần 2 thì mình vẫn giữ nguyên mức lửa và gạn bỏ bớt phần dầu đi để cho chỉ ngập riêng phần bì thôi, thì phần thịt sẽ không bị cháy thêm nữa. Mình chiên lần 2 khoảng 3 phút cho tới khi bì nổ đều và vàng ruộm như vậy là được rồi. Đó, phần bì rất là giòn luôn, nhìn rất là ngon. Phần bì nổ giòn khô, xốp và không bị dai cứng. Nó rất là giống ngoài hàng luôn. Bên trong phần thịt vẫn giữ được độ mềm và độ ẩm không bị khô. Mình nhai thử nha. Giòn tan luôn các bạn ạ. Đó, mọng nước. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món thịt heo chiên giòn bì làm bằng chảo chiên rất là ngon. Đối với món này thì nhà mình ăn sẽ chỉ chấm kèm với nước tương, thêm một vài lát ớt là đủ ngon rồi. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video tiếp theo.